Cảm ơn nhiều. Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tín diễn diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liều sinh tử ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Đà Tô Ya Đa Ya Ha Ha Đê Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bái chế hoàn chế nan zào yu, wo jin jian wen de xiao zhi,
愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rộng,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。How are you tonight? Tối hôm nay quý vị sao? This is our second day of the Buddha recitation week. So anyone has anything to bring up? Đây là cái ngày thứ nhì của cái Phật thất. Có ai có cái gì muốn báo cáo không? Who's translating for routine? Okay, yes. Sư cô Phước Từ, con muốn nói gì? She says that she has a question regarding the mechanics, the posture. If she sits with her right leg on top first and then her left leg on crossing second in a full lotus position, then she can sit a lot longer than the other way around. The typical way around, you put your left leg on, cross your legs first, and then your right leg second. Ngồi nó khó chịu thì cái thiền thất là cái nó làm mình khó chịu, thì cái khó chịu cái tốt, tại sao cô phải né cái khó chịu? You go to the chan chi, I mean the phổ chi, to seek discomfort. So if you cross your leg a certain way and the proper way, and it's more uncomfortable than the other way around, then why are you avoiding it? Aren't you having the wrong kind of mindset? Cái tâm mới là cái tâm phải là trật rồi. Mình là mình cầu khổ. Tôi nhắc cái vị ngày đầu tiên hết á, là tôi nói cái Phật thất á, mấy cái thất á, là cái khổ công. I explained on the very first day that all these recitation, the weekly events are designed to cause hardship to you. It's called a hardship practice. So if you see hardship, you participate in these events because you're seeking hardship, not avoiding hardship. Quý vị tham dự mấy cái thất này là tại vì quý vị đang cầu cái khổ, đang cầu cái cực, chứ không phải quý vị né cái cực hay né cái khổ. Okay? For example, in the future, we will have, for example, weekly recitation of the sutras. Chẳng hạn trong tương lai, mình sẽ có tổ chức những cái pháp hội, mình sẽ tụng kinh. For example, we'll be reciting the Earth Store Sutra. For example, we have a specialist here. Trong tương lai mình sẽ tổ chức mấy cái khóa mà tụng kinh Địa Tạng. Mình có một cái người chuyên viên tụng kinh Địa Tạng ở đây nè. Or we'll be reciting the Flower Adornment Sutra, hoặc mình tụng kinh Hoa Nghiêm. Okay? These events are slightly different. They'll be probably a little bit longer than a week or and so on. But they're not designed to elicit hardship in you. Mấy cái tụng, mấy cái khóa tụng đó nó khác. Cái thất ở chỗ là mấy cái khóa tụng đó là tụng kinh, chứ không phải là để tu cái khổ nhọc. Thì nó khác. Okay? Does that answer your question? Có trả lời theo như cô sư cô là không? Okay. Cái tâm cô nó trật rồi. Cô cứ cầu cái dễ, cầu cái thoải mái. Tôi đâu muốn nếu mà dễ dàng, nếu thoải mái thì đâu tôi có tổ chức cái Phật thất làm cái gì. I explained to her that her mindset is wrong. The reason I organize
the four chi. And the reason I participate in the four chi, lý do mà tôi tổ chức cái Phật thất, lý do mà tôi tham nhiều cái Phật thất này, because I'm seeking suffering, because tôi đang kiếm khổ, chứ không phải tôi tránh cái khổ. Trong cái khổ đó, quý vị sẽ thấy được cái giải thoát. If you're not afraid of suffering, you see liberation right there. Quý vị thấy ngay cái giải thoát ngay lúc đó. I give you an example. Nói cho quý vị cho cái ví dụ. Okay. Cái sư cô ngồi, cái ni sư ngồi đầu tiên hết á. The nun who sits in front. She's been here for 2 months now. Ni sư tới đây là 2 tháng rồi. I've been trying to tell her that she needs to think less. Tôi yêu cầu ni sư này biết nhiều vậy sao, đọc nhiều vậy sao. Tôi yêu cầu ni sư là bớt suy nghĩ một tí. Tại cái đó là cái kẹt của cổ. Because I requested her to think less, because I know it's where she's stuck right now. Okay, and for 2 months straight, she would not. She has a hard time grasping the concept of not thinking. 2 tháng rồi, ni sư này có cái sự khó khăn khi thấy được cái không hiểu, không suy nghĩ là cái gì. In 2 days time, tu đây 2 ngày Phật thất thôi á. Okay, you see how different she is? Có thấy ni sư khác không? Anyone see how different she become in 2 days time? Có ai thấy ni sư này khác sau đổi sau khi 2 ngày không? Anyone sees? Thấy khác chỗ nào? Con thấy sư thay đổi một cái giống người, như là mấy trước thì con thấy sư rất là giống người, giống như con chỉ nói người già yếu. Nhưng mà mấy bữa nay hôm nay thì con thấy sư có vẻ đi lại nó giống hẳn như là một người rất là có sức. Người khỏe hơn nhiều. She says that she typically sees her as a 70-year-old nun who's weak and not strong. And now after 2 days' time, she sees her as much energized. Okay, anyone else? Có ai có thấy khác gì nữa không? Okay, she's not the only one, by the way. Mà cái ni sư không phải là người duy nhất đâu. Okay, so ni sư chắc là ni sư để ý, ni sư suy nghĩ bớt cũng hơn 1/2 rồi phải không? Bớt cái suy nghĩ hơn 1/2 rồi phải không? Hỏi bắt đầu suy nghĩ lại ngay lập tức, khổ thiệt. So I asked her, do you find yourself thinking less, like at least 50% less? And she says, I'm not even thinking. I'm only responding to you when I listen to your lecture. Okay? Bây giờ sư cô bắt đầu phát quang ra. She's beginning to emit light. You don't realize when you think too much, you lose your light. Cái việc suy nghĩ nhiều quá đó, mất cái ánh sáng của mình đi. Okay. Another example, có một ví dụ khác cho quý vị thấy cái hiệu quả của cái Phật thất. Another example to show the effectiveness of the four chi. Yesterday, a young lady complained bitterly to me about her personal problem. Ngày hôm qua có một cái người này tới than phiền tôi về công chuyện về tư nhân. Would you like to hear her personal story, her personal problems? Quý vị muốn nghe cái chuyện tư nhân người này không? Of course. Đâu phải có muốn nghe không? Đương nhiên muốn nghe. Thì ai mà không muốn nghe. So I talked to her for almost an hour and I scolded her the whole time. Tôi nói với người này gần 1 tiếng đồng hồ, cái xong tôi mắng người này một trận. Okay. Cái người này nổi trong 2 ngày này đã vượt một bậc rồi. In the last 2 days, she went to the next stop in the next samadhi level already. Quý vị biết không? Cái Phật thất nó kinh hoàng như vậy đó. This is how effective the four chi is. Okay?
You know, Lan, for example, another example, you see, Lan is about the same samadhi level as her husband and her daughter. Cái cô Lan này trước mà khi mà tới đây gặp tôi là mấy tháng rồi Lan? Tháng 4 tới bây giờ, 4 tháng rồi. She's been here for 4 months now. And she used to go to another temple every single weekend. Trước tới cái chùa khác, mỗi chủ nhật tới chùa khác, tới đây 4 tháng rồi. Thì tôi nói, I told her, I met with her husband and her daughter, and I said, the Kung Fu level is much higher than yours. You are 0, they are number 3. Tôi nói, ở đây gặp cái chồng cổ với là cái đứa con gái cổ, cái cặp đó, họ là tam thiền, cô này là 0 thiền. Mà cô chuyên môn cãi lộn với hai người kia. She used to argue a lot with them. I said, don't argue with them. You lose. You lose. You cannot win. Tôi cãi lộn với họ, mình chỉ thua rồi. I said, you have to wait until your Kung Fu is higher. Then you can argue. It's more fun that way. Tôi nói phải đợi khi nào Kung Fu hơn đã, rồi mới cãi lộn người ta mới thắng mới thú. Chứ còn thắng làm gì? Thua cãi lộn làm cái gì? So now she reached third already. Bây giờ cô được tới tam thiền rồi. Hy vọng cô khoảng chừng lục thiền, thất thiền, lục định, thất định rồi cãi lộn đó mình thấy mới sướng. I say she should wait until she reaches her 6th samadhi or 7th samadhi, then give him a good beating to pay back for all these years of torture. Để trả lại trong mấy chục năm này đã bị đầy đọa, hai cặp nó đầy đọa. You see, so you don't you know on the surface you cannot tell. Quý vị trên cái mặt mà trên ngoài da quý vị không thấy được. Nhưng còn tôi thấy cái quả nó dễ sợ lắm. I see tremendous results. Okay. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? When you suffer, when you are not afraid of suffering, khi quý vị mà không sợ cái khổ đó, không sợ cái mà mệt đó, that is liberation right there. Nếu cái đó là cái giải thoát ngay lúc đó đó. Right? Typically you are all afraid of getting tired, getting of the discomfort. Thường quý vị là sợ mệt, sợ cái khó chịu trong người. Đằng này khi mà vào thất á, mình cắm đầu cắm cuối mình hút vào nó, thì mình giải thoát ngay lúc đó, cái chấp trước của mình ngay ở đó. So you participate in the Phật and you follow the instructions and go all out, then you are undoing your attachment right there. It gives you a chance to see you're free of that attachment, the fear of discomfort, the fear of getting tired. Okay? All right. That's the secret behind these 4 Chis. Đó là cái bí mật của mấy cái thất làm quý vị không biết. You go to other places. I would tell you right now, tôi nói thiệt quý vị, có 2 cái chỗ duy nhất mà quý vị thấy được cái này thôi là quý vị tới Vạn Vật Thành. Okay? Hoặc quý vị tới chùa này mới thấy được cái hiệu quả như vậy thôi. I tell you only have 2 places right now. You can go to experience this kind of 4 Chi effect. One is the CTTB. 2 is Bảo Ân Sư, the Paying Kindness Temple. I'll tell you that flat out. Okay? Even the other branch temples of the RBA cannot give you this kind of environment. Những cái chi nhánh khác của Vạn Vật Thành chưa đủ sức để mà cho quý vị cái đó. Okay? Yeah. Ni sư có thắc mắc gì?
This is the time for you to ask your personal questions about the, because you won't find that even at the CTTB. Đây là cái lúc cơ hội quý vị có quyền hỏi những cái câu hỏi cá nhân về cái tu hành quý vị đó. Tại vì quý vị tới về Vạn Mường Thành đó, quý vị hỏi này, họ trả lời quý vị không được đâu. Nó thẳng vậy luôn đó. Ok. Thành có ai có cái vấn đề kêu ra mà hỏi. Chứ còn cái cơ hội là ngàn vàng. Chừng nào mà tôi có mặt ở đây, quý vị hỏi, quý vị sẽ tìm được cái sự giải đáp. She asked 2 questions. I explained to them Vietnamese that the Phổ Chi, when you come here, another advantage is that this is your chance to ask personal questions about your personal practice. Because you ask your question about your personal practice, you may have may be able to get an answer for them. Okay. Now, she asked 2 questions. Number 1 is that she when her legs hurt, and she wiggles and she keeps on moving them, so she is afraid that that's not good. What can she do? Number 2 is that she finds herself nodding off. So, and when she was practicing meditation in the other temples, many temples where we practice meditation. This lady practiced meditation her entire life, and no one ever taught her how to meditate. Cái sư cô này suốt đời thích thiền, chỉ tới nhiều cái thiền đường nhiều lắm, học rất nhiều cái pháp tu luyện thiền ở nhiều chỗ, mà không ai dạy cô phương pháp thiền cho đàng hoàng. Như là câu hỏi cô đúng. So the question is right though. She says when you go to a meditation practice, if you nod off, it disturbs the assembly, so it's frowned upon. So she's afraid that she's disturbing the assembly. Okay. Chuyện thứ nhất là nếu mà cái chân mà nó có nhúc nhích hoài á, nhúc nhích nó không sao, vấn đề là đừng cho nó bung ra thôi, thì cột cái chân lại. I gave her the answer already. I said if your legs shifts and you want to keep on moving your legs, just take something and bind them up. Okay, I told her already, but she would not do it. Cái lúc này lúc tu luyện như vậy, lúc để mình đẹp. The Phổ Chi is not meant for you to look good. Cái Phật thất không phải là cái vị để quý vị để mà lòe ra để mà làm mình ngon lành. Okay, you look at me, I'm suffering as much as you do. Tôi mà như quý vị nhìn tôi qua, tôi đâu có phải là sung sức, có khỏe mạnh, có sung sướng, gọi là phây đâu. Tôi cũng cực khổ như quý vị. I'm struggling just as you are, probably more than you are. Thực sự tôi còn khổ hơn quý vị nữa. Tại sao? Cái cô có 7 ngày để tôi tìm cái khổ thôi. I only have 7 days during the year to seek the suffering. So I'm going all out. Tôi cố gắng hết sức để mà khổ. Okay? So thành ra đừng có sợ đẹp, đừng có sợ bị mất mặt, đừng sợ. When you go to these Phổ Chis or these Chis, don't be afraid to look bad. It doesn't matter. Không sao hết đấy. Mình càng xấu nó càng hay. The more ridiculous you look, the weaker you are, the more suffering you are, the more the more you fail, the better off you'll be. Càng xấu xí, càng khổ sở, càng đáng bị chê bai thì càng sẽ học nhiều. Okay. Number 2, cái question thứ nhì. Lúc mà ngủ gật như vậy có sao không? Cái Phật thất nó khác thiền thất. The meditation chi and the Phổ Chi are different. Okay. Cái thiền thất, cái môi trường nó gắt gao hơn Phật thất một tí. The Chan Chi is more rigorous than the Phổ Chi. And therefore, in a Chan Chi, you try not to fall asleep. Thành trong cái pháp gắt gao đó, mình cố gắng không ngủ gật. Cái pháp là không nên ngủ gật. Thành ra họ mới có bày cái thiền đường, họ đặt ra cái luật họ đi cầm cái kiếm gỗ. Sư cô Việt Nam có làm gì đó không? I say, so for example, the Chan halls, they have these patrols where they hold a wooden stick, a thick one, mind you, and they beat you up if you catch you moving. Là họ đi tuần
Sò canh không phải là cô ngủ gật không, mà cô nhúc nhích một cái nó quýnh, chứ không phải đừng nói chuyện ngủ gật nữa. Ngủ gật thì mình giật một cái là họ tới, họ biết ngay lập tức. So you see these patrols going around the town hall, watching everyone and hoping to beat up someone for the heck of it. That's a chant spirit. Cái thiền đường, cái tinh thần là như vậy đó. Là mình không phải ngủ gật, mà trong thiền đường là không được nhúc nhích. What happens is when you go to Chanchi, when you hit the small wood fish, remember during the Pho-chi here, before we do a silent sit, we hear the small wood fish being hit 3 times. Quý vị để ý không? Ngồi khi mà làm cái Phật thất này, trước khi mà cái phần mà mình mặc niệm đó, niệm không có âm thanh đó, thì vị nghe người ta gõ cái mỏ nó nhỏ nó 3 lần, đúng không? Sau khi mà trong cái thiền thất vì cũng có như vậy. In the meditation hall, same exact scenario. During the sit, they hit the small wood fish 3 times. Okay, gõ 3 cái lần. Rồi ngồi xong rồi á, okay, thì đánh cái chuông cái keng một cái rồi. After the sit, you hear the small bell being hit. Okay, that signals the end of the period. Okay, cái khánh mà đánh rồi mới biết là cái xong rồi á. Then you can move. Giữa cái 3 cái gõ mỏ với lại cái khánh đó, between the 3 small wood fish being hit and the small bell being hit, if you move, they will beat you. Giữa cái thời gian đó, nếu như mà quý vị mà đụng đẩy á, là người tới sẽ đánh quý vị. And that's the chant technique. Cái thiền đường nó khác như vậy đó. Còn cái Phật thất này á, whereas this Buddha recitation here is different. Cái pháp này nó khác một tí. Okay. The way I run is different. Cái mà tôi sử dụng cái Phật thất này, tôi cố ý tôi dùng ý tôi nó khác. Tôi không biết mấy cái chùa khác hay là Vạn Thành họ làm hay sao. I don't know what the other temples are, what their spirit is, or even the DRBA. I'm still not sure what they're after. Thì ra cái Vạn Thành tôi cũng hiểu là họ tìm cái gì nữa. Trong cái Phật thất này, in this Buddha recitation week here, okay, I'm hoping to get you exhausted, so it's normal for you to doze off. Tôi hy vọng trong Phật thất này, quý vị sẽ, nếu quý vị cố gắng mà tu, thì quý vị sẽ đuối sức. Nếu đuối sức như vậy, tự động sẽ ngủ gật, và chuyện rất tự nhiên. It's very natural for you to doze off. Okay, if you doze off, then you're doing what I want from you. Nếu quý vị mà ngủ gật á, là quý vị đang làm đúng, mà tôi đang muốn. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì nữa không? So why do I want you to be exhausted? Tại sao đuối sức làm cái gì? Tôi cũng chả biết nè. Tại tôi thích người ta làm đuối sức. Tại tôi coi thì quý vị xấu hơn chừng nào. Để tôi coi cái lúc mà quý vị ngủ gật, quý vị có ngáy không? The reason I want you to become exhausted and doze off because I'm curious. I wonder if you will snore. How loudly you snore when you doze off. Okay. Anyone else? Có ai thắc mắc gì nữa không? Okay, going back to Sutra lecture. You can ask questions anytime. Câu hỏi lúc nào cũng được hết đó. You don't have to, if you, yeah, ask. Dạ thưa thầy, con tính hỏi thầy buổi tối nếu mà con tụng cái chú Dược Sư có được hay không thầy? Buổi tối cỡ 8 giờ mấy. Question is, can I recite the Medicine Master Anointment the Crown mantra in the evening around 8 p.m.? Được chứ, tụng được, tụng rất là tốt. Tụng với cái tụng bao nhiêu biến? Dạ tụng 7 biến. Chưa đủ. Tụng 108 biến. Lấy cái sơ chuỗi đó, tụng 108 biến. Cái 7 biến nó chưa đủ. 7 biến là tại vì mấy thầy mấy cô không có thì giờ, mấy công phu họ cao hơn. Còn công phu mình thấp phải đụng 108 biến. Okay?
She says, I ask her how many times of this mantra do you recite? She says 7, according to the books. I say no. The 7 is only for the people who have higher kung fu than you. If you have low level kung fu, you're better off reciting it 108 times. You know, there's recitation beats that you find. Okay, do 108 times. It's better. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. So can I recite the 108 times Medicine Master Mantra for 7 days or 21 days and stuff like that? Khi mình cái 108 biến đó là mỗi ngày làm, đâu có tốn bao lâu đâu. Đọc một ao một cái, đọc cái ao một cái là khoảng chừng tốn khoảng chừng 10 phút chứ mấy. I say that is that kind of practice you're supposed to do it every day. Even 108 times, that's about 10 minutes. It's pretty fast, or less. Tốn có 10 phút rồi, hoặc ít hơn, rất là lẹ. Okay, it's very good. It's very good mantra to recite. Cái thần chú nó hay lắm. 108 biến khoảng chừng dưới 10 phút, nó lẹ lắm. Okay. Tụng từ từ, lúc mình quen rồi nó càng ngày nó càng lạ, tự động. Không cần mình không cần cầu cái lạ, như đều nó tự động nó sẽ như vậy. Okay. Cái chú tâm mà tụng thôi. You concentrate on your recitation. Okay, anyone else? Okay. Now back to slide 260. Cái tấm 260. The ground. Yesterday you mentioned that the ground's made of gold, and then the inhabitants emit light. Cái người dân ở đó người ta phát quang. We mentioned that you emit light because you are free from desires. Cái lý do mà họ phát quang là tại họ thiểu dục. Như mấy người mà mấy Phật thất này, người nào cũng bắt đầu phát quang hết là tại cần ngày cần bớt cái ham muốn. So the people who participate in the 4Chi here, they begin to emit light because I see them emit light because they are lessening their desires. Okay, the thinking. Okay. So there's no need for a moon or sun in the Western Bliss Pureland. Ở cái Tây phương Cực Lạc không có mặt trời, không có mặt trăng, tại vì không cần mặt trời mặt trăng nữa. Okay. And actually because of that, actually there's no they only mention day and night in reference to our world. Họ nói ngày với đêm là chỉ nói là so sánh với cái thế giới mình thôi. Thì thực ra họ đâu cần phân biệt ngày với đêm nữa. Okay. Mình so sánh cho cái thế giới ta bà, mình quen ngày đêm, thành họ vẫn dùng cái chữ ngày đêm để nói chuyện với mình. Chứ tại vì ngày đêm nó đều có ánh sáng hết, nó chả khác nhau gì hết. Okay. Mình đêm tại mình ban đêm mình không có ánh sáng, nhìn ra ngoài nó tối nó ôm mà. Còn bên kia mình nhìn ra ngoài nó bật sáng quắc, chả khác gì hết. So in Western Bliss Pureland, you look outside at night time, it's as bright as the daytime. Whereas here we have a separation, distinction between day and night only. Now the ground is full of flowers because flowers scattered throughout the entire land. Buddha land has flower being scattered constantly. Cái Tây phương Cực Lạc đẹp lắm, đẹp dễ sợ lắm. You know,
Quý vị nghĩ chứ qua vào cái Phật điện này, quý vị thấy là mình phải cắm hoa, mình đem từng bình hoa, mình cắm hoa vào. For you go to the Buddha hall, you see we put on vase of flowers and stuff like that to adorn the way place, to adorn the Buddha hall. Và mình phải cần mấy cái bình hoa, đem hoa vào cắm để mà trang nghiêm lại cái Phật điện này. Còn cái Tây phương Cực Lạc là hoa nó chuyên môn, nó mưa xuống. So in the Western Bliss Pureland, the flowers are constantly raining down from the skies. It's very, very pretty. Đẹp vậy sao? Rất là đẹp. So what happened is that all these flowers pile up on the ground. Thì những cái hoa này á, họ rơi cả ngày, thành ra cái hoa càng ngày nó càng đầy trên mặt đất. And actually, when that happens periodically, they are swept away naturally. There is a wind that rises, that blows these flowers and make them disappear. Okay? Thành lâu lâu có một cái cơn gió nó khởi lên, xong nó thổi một cái thì những cái đống hoa, những cái hoa mà đang nằm trên mặt đất đầy đó thì họ thổi đi biến mất ngay lập tức. So you don't even need the people to go sweep the floor, the streets like I see here in Long Beach, where I live. Cái chỗ tôi ở đó, cái tháng 9 á, là bắt đầu tháng 9 tháng 10 là bắt đầu mùa thu, thành ra mấy cái lá nó rụng trên đường á, thành ra cái thành phố phải cứ 2-3 tuần phải gửi một người ra, người ta quét từ đầu đường tới cuối đường, phải quét đường. So in Long Beach, in the fall time where the leaves starts falling regularly every day, every week or two or so, the city would have to send people around to sweep every single block. Okay, don't have to do that. In Western Bliss Pureland, it's naturally swept away by itself. Ở bên Tây phương Cực Lạc không cần cái người để mà làm chuyện đó, có tự động cái gió nó thổi, tự động hết. Okay, it's fantastic technology when you think about it. If you can patent that technology, and then Randy and I can go into business, and then we can become so rich. Mình mà có được cái patent của cái kỹ thuật này á, là mình bán cái đó, mình làm tiền giàu lắm. Phải bạn ngân hàng của tôi thì sao á? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Oh yeah, she asked the same question she's been asking since for a long time. Ni sư hỏi là cái câu hỏi này, ni sư cứ thắc mắc hoài. Cái đất nó vàng sao mà trồng trọt được? How can you plant when the ground is made of gold and 7 jewels? Mình trồng trọt làm cái gì? She says, I'm asking her back in return, why do you need to plant? It seems so time consuming. Nếu mà mình trồng trọt sao mà thì giờ đâu mình ngồi mình tu. Cô quên rồi, cô nhìn tới cái hoa, nhìn cái quả thôi. I say she forgets the big picture here. She only sees flowers and fruits. I see that if you plant, if you do any planting at all, I see you having no time to cultivate. Quý vị thấy không? Quý vị quên hoài à. Ở đây quý vị cần trồng trọt để quý vị cần cái hoa, cần cái trái, cần cái quả. Đúng không? Mà nếu quý vị phải trồng trọt như vậy thì sao quý vị tu được? Ở cái Tây phương Cực Lạc, người ta không muốn quý vị tốn thì giờ trồng trọt, ta chỉ muốn quý vị tu thôi. Western Bliss Pureland, they don't even want you to waste time on planting. They only want you to concentrate on your cultivation. In contrast to outside world, ngược lại cái cõi ta bà này của mình, thì mình phải làm việc, mình có tiền mình mới tu được. In our world, we need to work to create money, to earn money or blessings, so that we can cultivate. Đúng không?
Ở đây mình phải làm việc mình mới tu được, mình không làm việc không tu được. And this place here, you don't go to work, you cannot cultivate. Đúng không? Đây mình quen làm việc, thành mình cứ tưởng tượng, mình cứ có cái tại sao mà mình không có hoa có quả. Hoa quả làm gì? Hoa quả là mình muốn thì nó tới, cần gì phải trồng làm cái gì? Oh, in Western Bliss Pureland, you want flower, the flowers come. You want the fruit come. You don't need to plant, không cần phải trồng. Đó là tại vì cái đó là trang nghiêm chứ không phải là cái nhu cầu. Hoa quả chỉ là trang nghiêm thôi, cái nhu cầu là không có cái nhu cầu trồng trọt, không cần. Okay. All right, anyone else? (261) Flowers are one of the best forms of offerings. Hoa là không sao hết, cái mình thoải mái. Ok. Tất cả những người có ai mà bất cứ có thắc mắc gì mình sẽ giải quyết hết tất cả. Ok. Không có cái gì mà không đáng hỏi hết, cái gì cũng đều đáng hỏi hết. There's no problem. You have any questions at all, ask. Okay. You don't need to worry about looking bad or worry about wasting the assembly time. No such a thing. You ask anything that crosses your mind. Okay. Bất cứ muốn hỏi cái gì cứ hỏi. Không cần phải do dự. Okay. So the flowers are the preferred form of offerings to the Buddhas. Cái hoa là cái loại cúng dường mà người ta quý. Khi mà there in the Western Bliss Pureland, there's mandara flowers that rains down day and night. Ở đó cái hoa màng Đà La nó rơi xuống ngày đêm. Okay, màng Đà La, mandara flowers translates as you wish, tức là tùy ý của mình. Or also translates as white flower, hoặc là hoa trắng. Okay, now I have this picture of that courtesy of Danny. I doubt it's a mandara flowers. Is it mandara flowers, Danny, or the picture you gave me, or is it you got from Western Bliss Pureland, or what? Cái ông này ông kiếm được cái hình cái hoa trắng này đẹp đẹp, tôi để vào thôi mà tôi cứ thắc mắc hoài, tôi để vào tôi không biết cái hình này có phải từ Tây Phương Cực Lạc tới là không biết cái ông thần thông dễ sợ chứ nào. How did you get this thing imported from Western Bliss Pureland? Mandara flowers here, they're here as well. That's what is it called, but I don't know if it's the same thing. Ở đây có loại hoa cùng tên giống như vậy đó. Thành ra mà tôi hỏi nó đều không biết cái chắc chắn. I don't know either. Okay, in India hả? Okay, yeah. Okay, nói bên Ấn Độ có loại hoa này. And there is rain by heavenly beings, symbolizing making offerings. So cái loại hoa này là hoa mà những người thiên, người cõi trời đó, người ta chuộng cái loại hoa này. Lúc mà ta cúng dường hoa cho Phật Bồ Tát, cho mình, người cho cõi mình đó, thì họ dùng cái loại hoa trắng này để mà họ rải đi, họ cúng. Okay. There the inhabitants use flower sacks. Ở đó họ bỏ những cái bì hoa để in that flower sack has all kinds of flowers, not only white flowers. Còn những cái người mà chúng sanh ở Tây Phương Cực Lạc, khi mà họ xách những cái bì hoa đó để đi cúng những cái chư Phật ở 10 phương, when they go around to make offerings to the Buddhas of 10 directions, they bring these flowers in sacks. Họ lấy những cái bì hoa này, từng bì hoa như vậy, họ dùng tầng thân mà họ bay qua tất cả 10 phương
cõi mười phương Phật độ của mười phương để cúng dường cho quý Phật. Think about it. Think about how wonderful it is that when you go there every single day, every morning, you can pick up sacks of wonderful flowers, and you can fly over all the Buddha lands in the universe to personally make offerings to the Buddhas. Every single day, you travel to all the Buddha lands, and you personally go to each Buddha and make offerings to each and every single one of them. Quý vị thấy cái cảnh giới huyền diệu dễ sợ không? Mỗi ngày buổi sáng, mỗi cái người chúng sanh đó, ta lấy một cái bì hoa, xong ta dùng cái thần thông của họ bay lên khắp tất cả 10 phương Phật độ, tới trước mặt mỗi vị Phật, quỳ xuống để mà cúng hoa cho vị Phật đó. Thấy khiếp không? Thấy thần thông khiếp không? See how incredible the spiritual powers. Đây là thần thông mỗi người đó nghe. Mỗi người đều có cái thần thông đó. Quảng Ngân nghe thấy thích không? Có muốn tới đó không? Tu chi cho mệt. Ở đây mình tu hoài không thấy thần thông nhé. Mình tu mình vãng sanh một cái tới đó là có thần thông ngay lập tức. Ngày hôm sau đi cúng dường cho Phật ngay lập tức. Think about it. You work so hard here you've been here for so long now, and still no spiritual powers yet. Over there, the moment after you're born, the lotus blooms, and you obtain spiritual penetration. Immediately, there's no need to cultivate. Không cần tu, không cần xếp bằng. You don't need to cross your legs. Sướng dễ sợ không? All right. And so the sacks of flowers, they also are made of a Maha Mantra of flowers. Có phải hoa Mạn Đà La mà cũng là hoa Maha Mạn Đà La, hoa lớn. Manjusaka, Maha Manjusaka. Có cái loại hoa khác là nó tên là Mạn Thù Sa Hoa. Thì cái loại hoa đó, cái loại hoa mà nó mềm, mềm mại. So this is very soft and soft flower. Okay. Nó ra hình luôn, ra hoa luôn, hay là chỉ chụp hình thôi? Trong hình thôi là nó ra bằng cái hoa đàng hoàng. Hình chỉ thấy trong hình thôi là thì ra hoa nó rơi xuống. Hoa thật đó. Ra hoa màu gì? She says that this jade Buddha here, and that's a big deal with a lot of people here in the Vietnamese community. Okay, Phật ngọc này. Okay, and they have a picture of one instance where they see flowers being rained down from the heavens, and actual flowers of all of different kinds of colors. Why is that? Tại sao như vậy? Mấy thầy giảng tại sao như vậy? Tại sao? Người ta giảng tại sao có thấy hoa như vậy? Why? It's an offering from the heavenly beings. Cái đó là cái sự cúng dường của các mấy cái người trời đó tới ta cúng dường cho Phật, ta làm trang nghiêm cho cái pháp hội. They come to make an offering and adorn the assembly. Okay. All right. Yes, question. In the room where Auntie's speaking, Yeah. there's boxes of the jade Buddha. Yes. And when she speaks, her leg is pointing right to it. Yeah. Can we remove it? Sure. Yeah. Sure, remove them. Bring them outside. Yeah.
Trong phòng bà ngủ có mấy cái thùng mà Phật ngọc đó, mình đem ra ngoài, đừng có để chung trong phòng ngủ cũng được. It's not a good idea to sleep in the same room as the Buddha. So, but that's all right. 没问题，因为是我的问题，不是你的。OK， 因为是我请你来参加。So it's not her. It's not. She has no problem. Okay, because I'm the one who invited her to come to the temple and stay overnight. So if something is erroneous, it's my karma, not hers. Okay, I'm responsible for it. So it would be better to bring those boxes outside. Okay. Cái tôi nói là trường hợp mà bị như vậy, ngủ mà thò chân trên mấy cái hình Phật ngọc đó là chuyện nên làm, mà không có gì phải lo hết. Tại vì tôi là người mời quý vị tới để mà tham dự, mà cho phép quý vị ngủ lại trong phòng mà có những cái chuyện nó không đúng như vậy á, thì cái đó là cái lỗi của tôi, không phải lỗi quý vị không có nghiệp gì hết. Ok, tôi lãnh trách nhiệm hết. Ok. Ultimately, by the way, if you go to the temple, something is wrong. Quý vị tới tham gia một cái đạo tràng mà nó có cái sự lủng củng á, okay. And something is wrong. Usually, it's the headman in charge who is ultimately responsible. Thì cái người lãnh đạo đó, người chủ đó, là phải nhận lãnh trách nhiệm. Người Trung Hoa có tiếng là chủ nhiệm đó. Phải không? Chủ任. 对不对? Yeah. 主任. Bên người Trung Hoa, cái người mà đứng ra mà lãnh đó gọi là người là chủ nhiệm. Ok? Họ nhận cái đó. And not only that, but also the people who overlook that fact. Không phải riêng như đó nữa, mà không phải riêng cái người chủ nhiệm không, mà chỉ những cái người mà sửa soạn cái phòng họ mà làm trật đó, họ cũng lãnh cái quả đó luôn nữa. The people who prepare the rooms or the facilities and they overlook that, they are also responsible for the consequences. Okay? Cái người chủ nhân là người chủ nhiệm là lãnh trách nhiệm là đương nhiên rồi. Những cái người mà người chủ nhiệm á, đã cho phép làm cái chuyện đó mà làm không đúng á, là những người làm đâu cũng lãnh cái trách nhiệm đó luôn nữa, không tránh được đâu. Okay? Only here in the temple here because I'm absolved them all from those consequences because I absorb them all. Ở đây thì không có gì phải lo hết, ở đây tôi lãnh mấy cái đó hết. Okay, for example, over here, I'm the only one who can shred the sutras and the Buddha images in paper. Ở đây là chúng tôi mua một cái máy để mà xé cắt giấy. Thì tôi ở cái chùa này, tôi là người duy nhất là có quyền xài cái máy đó để mà cắt mấy cái hình của tượng Phật với là cái kinh điển. Because I know that one of my pupils had tried to shred something and she ended having a headache or something. Người học trò tôi than phiền tôi là có lỡ mà làm hư một cái phần kinh gì đó, rách cái trang kinh này nọ thì bữa đó bị nhức đầu. So because when you shred sutras, it's a pretty grave offense. Quý vị biết không? Quý vị làm hư một cái kinh đó, nó tội nặng lắm, tội rất là nặng. Okay. So far I've been shredding a lot of sutras and Buddha images. Trước giờ tôi đã xé rất nhiều cái hình kinh với điển Phật. I have yet to have a headache yet. Tôi chưa bị nhức đầu nên. Nhưng tôi nghĩ có thể trong tương lai tôi sẽ điên bây giờ. I think maybe down the road it won't be long before I become insane or lose my sanity, something like that. Don't be surprised. Nếu chuyện nó xảy ra, quý vị đừng có ngạc nhiên gì hết. Typically, when you go to the temple, when I was at the DRBA, what they do is like the old sutras or things that reference the Buddha and the Bodhisattva's names. They will leave there in an area and wait until the ink fades. Then they can dispose of it. It might take a long time.
Nhưng người ta xài đâu không được. Venerable Hằng Shua of CTTB says that they don't even allow people to mark on the sutras. Okay, like let's say you redline the sutra, redline the teaching, like Randy might find himself doing, so to stress a few things and to make some notes. You do a computer. If you do on the actual sutra text, Hằng Shua said that in the future your face will have a lot of red dots. Yeah. Thành cái chuyện đụng kinh điển là phiền lắm, có nhiều cái mà tôi không biết bên Phạm Bằng Thành họ có cái máy đó là ai là người làm sa thải mấy cái chuyện đó. Yeah. So they have that process as well, where they have something they need to get rid of, like sutras or stuff like that need to be processed. They have a special procedure for that. Okay. Bác Thân Hương có thắc mắc gì? Dạ. Thì mấy cái đó nó, nếu nó còn cái âm thanh trong có âm thanh của âm thanh, nếu nó vẫn còn âm thanh của Phật Bồ Tát, nói âm thanh mà đừng tán thán về tụng về Phật Bồ Tát, thì cái đó sa thải không được. Hoặc là đưa tới đây từ tôi. She says, what if a CD has these religious CDs that now is becoming bad? They have bad patches. I say, what the rest that's not bad? You still can see the names of the Buddhas and Bodhisattvas? He said, yes. In that case, it's the same as the sutra case. You cannot dispose of it yourself. You have to have some help to dispose of it. Okay. Thành họ đem vào Thành, họ đem tới đây chúng tôi sẽ xử lý cho. So I said, either you go to CTPV or you bring them here. Mấy cái chùa khác đem tới là họ giúp được đâu nha. Cẩn thận á. I say you bring it to other temples, they cannot help you. Just because you say I dump it on the temple, that means I'm free. I'm clear and free. Đừng có nghĩ đem tới cái chùa thảy cái chùa sạch, không nói là để chùa lo là mình có lo vậy, không có đâu. Okay? Họ mà làm không được á là mình cũng bị lây nữa. If they cannot process it and you walk away thinking they process it the way they do, okay? You are also take part of the blame. Okay, any other questions about? Yes. Nếu mà cuốn kinh cũng như là hư rồi, đọc lâu hư rồi, thì phải đem về nhận tập thành disciple. So he said, if I have an old sutra that I've been reading and now it's becoming bad, it's falling apart, do I bring it back to CTTB? Nếu có thể đem tới Hoàng Thành hoặc đem tới đây, chúng tôi giải quyết cho. Hoàng Thành xa quá. Because CTTB is too far. Okay, có ai sau lưng có thắc mắc nữa? For example, you see those things that like people print the mantras. You print the mantras, you give them out, people abuse them. Okay, it's not a good idea either. Thầy ráng mà chịu. Nếu mà xa quá mà gửi không được á, thì để riêng một chỗ để cho nó phai mới xử lý nó được. So the question is, suppose you in Vietnam is so far away, they have a lot of bad sutras and stuff like that.
what do you do? I said, if that far away and you cannot send it here, then you leave it, set it aside until it fades. And it completely fades. Then you can throw it away. Yeah. Yes, Su Ching, you have a question? 老师，我想问一个问题，就是说有时候我们看到那个佛经啊，有一些我们想抄出来呀，对。我们抄出来，然后我们又抄过另外一个本子，那这些草稿的时候要怎么样处理？The last part I'm not under 找出来就是什么意思？ You make a copy of the sutra. Yeah. And for example, what about the copy that you made? It's not the full sutra, but it's a part of the sutra. Yes. Throw that away. As long as it has the names of the Buddhas and Bodhisattvas, you cannot dispose of it yourself. Nếu như hỏi là trong chẳng hạn như ta lấy một phần của kinh thôi, ta lấy hoàn toàn cái bộ kinh, xong rồi sao mình cái kinh nó chưa đầy đủ, sao mình giải quyết cái đó? Tôi nói trong cái phần đó, bất cứ cái phần nào nó có tên Phật Bồ Tát ở trong á, thì không có quyền xử lý được. Cẩn thận. Yes. Cũng vậy thôi, cũng xem như vậy. Yes. kính thưa thầy, như là các chùa mà cứ in những cái thư mời ấy, rồi là in tượng Phật và đấy mà gửi lên cho những bà con như này, thì nếu mà có cái chất đống như này nó đầy như này thì con hôm xưa con có nghĩ là mình để nhiều quá này, con cũng không dám xé, nhưng mà con nguyên tập như này con để vào thùng rác thì cũng không nên. Dạng như là cái tờ mời tới Phật đản chẳng hạn, có chữ Phật trong đó rồi á, mình vứt vào thùng rác á, là mình có tội. Thành ra trường hợp như vậy nên đem tới chùa, để tôi xử lý cho. Không nên vứt, cái nó không cần thiết. Thành ở đây chùa của tôi Mexico, bây giờ ở đây chùa Mexico khôn lắm, là để cái thùng riêng, rồi nói mấy cái thùng này phải cần xử lý, rồi tôi tới tôi làm. Cho họ, vì họ khôn họ không làm. Lúc trước họ tới cái đụng lên thọc cái ọc vứt vào thùng rác, cho nên đừng có dài như vậy. Mỗi lần vứt một cái như vậy là phạm tội đọa địa ngục. Quý vị có biết không? See, the nuns are better nowadays. They are casual all their entire life. They want to dispose of sutras and stuff like that. They just throw in the garbage can and say, don't stop doing that. Every time you do that, you create the causes to fall to the hells. So now they put everything in the box and says, please take care of this for us. Thành ra để cái thùng đó, khi nào tôi tới tôi thấy tôi rảnh rồi tôi sẽ xử lý thôi, không cần thiết. Thì cũng chịu thôi. Mình không có tội, cái đó là chuyện thiên nhiên, mình chịu thôi. Hư là vậy. Bây giờ xin thầy cho con cho hỏi một câu, giống như mình đi mua đồ, mua nhang hoặc mua gì đó, cái hình Quan Âm hoặc hình Phật đó, rồi mình xài xong cái đó mình sao xử lý sao thầy? Thì đem tới chùa để chùa tự xử lý cho, đừng có vứt vào thùng rác. Thì đừng có bỏ nữa. Cái đó là mấy cái chủng tử để mình đọa đi ngục hết, đừng có dạy. Cái khổ là vậy đấy, cái khổ là tại vì nó bây giờ cái thông thường của ai làm thì mình ai cũng làm như vậy, mấy thầy mấy cô cũng làm như vậy, bây giờ mình làm cũng làm như vậy thôi. Tôi nói cái bước làm như vậy rồi có phương pháp làm mới không bị, chứ còn mà làm tầm bậy là mình bị cái quả. She said, for example, I buy incense from the store. It has a Chinese characters of the Buddha or on those religious things, right, Danny? Okay, and you use the incense. Now you have the labeling. What do you do with it? People throw them in a garbage can, or you put it in a shredder yourself. Okay, if you do that, okay, you create the seeds for you to fall to the hells. That's why the hells are not empty yet. You keep on doing these things to yourself. Okay? Không nên làm. Yes. What? To repent? Có cách nào mà sám hối không?
Yeah, of course. You repent by many. We have many repentance dharmas. Sám hối bằng cách nhiều cái pháp đó. For example, for this phổ trí here, that's what a form of repentance. Chẳng như cái Phật thất này là một cái phương pháp để sám hối. Niệm Phật là một phương pháp sám hối. Okay. Thành ra cái tại mình cái sám hối mình nó sám hối là cái liên tục. So for example, the repentance dharma is a very important dharma. You need to keep on repenting. Yeah. Chẳng như mấy cái bên người ngoại đạo người ta đốt hình Quan Âm lúc này nọ, tại vì nó sẵn cái thùng họ đốt mấy cái giấy này nọ đó. Hình này nó cái đó họ tầm bậy đó, họ làm không được, cái đó họ không đủ sức làm. Cái lão tế điên thì làm được, nhưng đều cái tụi ngoại đạo nó không biết làm, nó làm tầm bậy. Tế điên bạn của ni sư này thì làm được. She says, for example, the externalists, they have these burners. You go to Taiwan. I went to Taiwan. They have this like oven-looking like thing where they open the door. You throw in all these images and stuff. Particularly, they throw in images of Guan Yin and so on. And I say it's not a good thing to do, because they do that, they get into trouble. I say in the exceptions, some of them are okay. For example, the one that is called a Sudian. He's a very famous immortal of the Taoist immortal. He can do that. He certainly have the ability to do that, but not his followers. Nhưng cái người mà đệ tử của lão Tế Điên đó không đủ sức làm cái chuyện đó. Okay, any other questions? So, thành ra mình bây giờ mình biết rồi thì nói cho họ, tôi biết họ thì mấy Phật tử mà họ cần giải quyết mấy cái đó, mình giúp họ giải quyết được. So I say we should make it known to the temple that the temple we can help solve these little problems you have, of disposing of these things. Do it properly so that there's no need to cause problems for yourself. Mấy cái nhỏ như vậy á, chú ý để biết để mình né cái lầm lỗi thôi. Không đáng gì mà cái lỗi nó nặng lắm. It seems like so innocent, yes, so meaningless, and yet the consequences are pretty grave. Cái hậu quả nó nặng lắm, nó rất là nặng. Thì bây giờ không lấy cái nhãn thì sư cô để cái nhãn ở đâu? He said, yeah, now I'm smart. I only buy the incense. I don't buy the labels. Vậy cũng được. Thì như vậy người kia ta đọa địa ngục thay vì mình đọa địa ngục. So it's not bad, because then she says now then when she buys incense, she only buys the incense and not buy the labels. I said that would solve your problem, but the other guy still has a problem. So either now, instead of her falling to the house, now the seller falls to the house. Thành ra thay vì sư cô mà đọa địa ngục thì cái người bán hương thì sư cô sẽ đọa địa ngục cũng được, sao ấy? Yes. Yeah. If you see a Buddha, don't dispose of it. Me too. Hỏi thấm thía lắm, hỏi là chà những cái bao gạo ông Phật mập đó, và ông địa đó. They said that Buddha rice here, it's one of the most popular, the best sellers in a great Asian grocery store. Everyone buys it. I said, me too. I buy it too. Everyone throws in garbage can, rồi ai cũng vứt vào thùng rác hết. Thành bởi this is why it's called the Dharma ending age, với gọi là thời mạt pháp như vậy. Cái mạt pháp là tại mình làm một gì chuyên môn làm, mình chuyên môn mà tự hại mình không à. It's called Dharma ending age because you keep on harming ourselves.
Thì đem lại chùa thôi, đem lại cái chùa ba không thôi. She says, no, I don't dare buy the Buddha rice anymore. I said, just bring the bag to the temple. That's all. He said, I only bring the empty rice back to the temple. Doesn't look right. Trong cái kỳ quá, đáng phải tới đem tới chùa, đem đáng lý phải đem cái bao gạo đầy, đem bao gạo trống. It's amazing. It's just amazing how ridiculous it is, because the Asians buy a lot of these Buddha rices. Mấy cái người Á Đông mình á, cái gạo Phật địa nó rất là thịnh hành, mà chuyên môn tạo nghiệp cho mình. Quả Ngân bây giờ mới biết. Now only Go Yin finds out. Thăng hà sa số Phật địa. Yes. Không, mình biết cái gì mình né thì mình tốt, mình đâu cần trồng cái nhân đó đâu. So I know we have 100,000 million offenses. I said, yeah, if you are aware of one more, then you avoid problems. Yes, Lan. Nếu mà cái hoa sen thì đâu phải là cái hình của Phật giáo, phải cái He says, he complains that the commercial is very good. It shows a picture of beautiful lotus flowers, and then that's to advertise some toilet seats. And he said, why do people choose lotus flowers for the commercials? Because they associate with Buddhism. Thì người ta mình chịu thôi, nếu như người ta không có dùng cái chữ Phật, cái hình Bồ Tát nào thì không sao, họ không có gì hết. Mình chấp nhận chuyện đó. So I said, yeah, it's just they do it to themselves. I mean, just because they don't understand the lotus is not a big deal. We should not blame them for it. She says, she asked question, if others do it, they get into trouble. I don't get in trouble. Tôi chỉ nói rằng nếu tôi làm á, thì tôi chưa bị tội nè. Chứ còn đâu có nghĩa là tôi không có tội đâu. So I said, if I do it, I haven't been in trouble yet. Maybe eventually I will get in trouble. I don't know. There's a limit something. Nhiều khi nó có cái giới hạn mình không biết được. Thì đem tới chùa. Đem tới chùa xử lý. So lots of these calendars of religious calendars of Buddhas and Maitreya Bodhisattva and so on. You're done with the calendar. What to do with the images? You bring it to the temple. Tại vì cái mấy chùa ta không ấy thôi, chứ còn thiệt ra cái mấy cái nó phiền phức quá, mình nói mấy chùa khác nói mà người ta làm trật cũng phiền, thành ra mình nói cũng bất tiện lắm. So it's kind of a delicate situation because it's so commonplace, so prevalent that people are discarding these religious images and texts left and right, including the other temples,
And so it's kind of a delicate situation because we can't bring it up because it's like a self-advertisement and so on. Okay. Anyway, yes. Con có mấy cuốn kinh hồi xưa con thỉnh á, mà bây giờ kinh thì sắp lên cái này mà về Phật giáo, mà bây giờ con thấy cái sự tai hại mà mình như thầy học hỏi những cái chuyện mà tiểu thừa như thầy giảng gì đó, thành ra con không dám tiếp tục theo dõi, thành ra mà bây giờ cuốn sách ở nhà, mà nếu mà mình cái tấm lòng của mình đem lại đưa thầy mà để xóa bỏ như vậy, cái đó có phải hay là không phải gì đâu? Không được đâu, sao để xử lý được thì tôi giúp cho xử lý thôi. Cái đó là chuyện tôi phải làm, tại vì chúng tôi là người đem cái Phật giáo tới cho quý vị, thì quý vị chúng tôi phải giúp quý vị giải quyết những cái chuyện đó chứ. She says she has some Hinayana sutras, and now she heard from yesterday's lecture that she now doesn't even want to read them. I said, so what do I do with them? Do I bring them to you? I say, of course, we are the one who introduced you to these things, and we're supposed to help you take care of this situation. It's not a problem. Yes. A file on a computer? I'm not sure. To tell you the truth, I'm not sure. But I don't think it's a big deal. Okay. Hỏi là chẳng như trong cái máy điện não mình xóa một cái file thì ra sao? Tôi nói là tôi không chắc lắm cái điều cái đông sao. If this is for private use, okay, I don't think it's a big deal because it's only for yourself. But let's say you go and you erase a file of let's say a BLI file, BLI to PL file, okay? Make sure you have permission because it's not your file, okay? Nếu mà cái máy điện não của mình xài cá nhân mình thôi thì không sao, tôi nghĩ nó không sao. Nhưng nếu nhớ như hàng như cái vào cái internet và cái site của chúng tôi chẳng hạn, những cái file chúng tôi có đó là của công cộng, thành ra muốn xóa nó phải xin phép. Ok. Không sao, cá nhân mình không sao, tôi nghĩ không sao. Không thì mấy cái xóa cái đó tôi nghĩ xóa không sao đâu, không sao. Cái trường hợp những cái internet thì sư cô đâu có đụng vào nó, thì không sao hết, không sao. Okay, anyone else? Okay, moving on here to 262, trở lại về cái kinh tâm 262. So we offer the mandara flowers. They're the heavenly flower. They're rare in other lands. Cái hoa màng Đà La đó là cái loài hoa của cõi trời. I'm not sure it's available in India. Maybe Danny is right, but it's a heavenly flower. It's very rare in the other lands. Cái hoa là hoa của trời. Thành ra hiếm ở những cái quốc độ khác. The flower here represents all the other offerings. Cái hoa là mình cúng dường hoa, nó tượng trưng với tất cả cái loại cúng dường khác. Okay, and it is the one of the universal worthies 10 limitless practices. Thành ra đó là cái hành mà cúng dường của ngài Phổ Hiền Bồ Tát đó. Ngài dạy, ngài truyền cái pháp Bồ Tát. Cái pháp Bồ Tát của chúng mình tu đó là 10 cái pháp của ngài Phổ Hiền. For example, the Bodhisattva Dharma we practice here in the temple are all those 10 limitless practices of universal worthies. Bởi vậy cái pháp tu mà mình ở chùa này á, là mình tu 10 cái hành vô tận của ngài Phổ Hiền. Okay. Một trong những cái hành đó là hành cúng dường. One of the 10 practices is to practice offerings.
practice giving. Okay? Eventually, it's one of the sutras I need to explain to you. Trong tương lai tôi sẽ giảng cái phần kinh này, cái này. It's chapter 40 of the Flower Adornment Sutra. Đây là cái chương 40 của cái kinh Hoa Nghiêm. Okay? Tôi phải cần giảng cái phần đó, tại vì bên cái kinh Tịnh Độ mình, cái tông Tịnh Độ thì họ qua cái chương của cái phẩm 40 của ngài hạnh ngài Bồ Hiền đó, Phổ Hiền đó là một cái kinh của Tịnh Độ Đại thừa. In the Pureland Dharma door, the Pureland sect, they look at the universal worthies, chapter 40, the 10 limitless practices as one of the major Pureland sutras. That's why I will have to explain it. Tôi muốn giảng cái phần đó. Tôi phải cần giảng cái phần đó. I need to explain that. Because, for two reasons. Vì hai cái lý do. Lý do đầu tiên hết á, là tại vì nó giảng cho 10 cái hạnh mà trong Bồ Tát Đạo. The first reason is that, the first reason I need to explain it is because it documents the 10 classes of practices of the Bodhisattva path. Okay? 10 cái hạnh của cái Bồ Tát Đạo mình phải cần tu hết. We need to practice them all. Okay, so I need to practice it. This is why I call my left home disciple. Bây giờ tôi gọi những người mà đệ tử của tôi ấy, gọi là hiền. Cái đời tụi nó là đời hiền. This is why one of the reasons why I call my left home disciples worthy or xian Chinese. Okay. Xian. The lay disciples are called Ru. Cái thời của đệ tử tôi á, cái đời tụi nó là nó dòng cái đời nhập. Giờ khi mà xuất gia thì họ được truyền cái pháp hiền. When they leave the home life, then they transmit it. If you're a lay person, then I transmit to you the Ru Dharma, entering the Dharma. When you leave the home life under me, okay, then I transmit to you the worthy Dharma. Lúc quý vị mà xuất gia với tôi á, thì tôi sẽ truyền quý vị cái pháp hiền. Thì bởi vậy tôi phải cần giảng cái 10 cái hành đó vì vậy đó. This is why I need to explain this particular sutra of universal worthies in chapter 40 of the Avatamsaka Sutra. Cái phẩm 40 của kinh Hoa Nghiêm. So that's number one reason. Đó là cái lý do đầu tiên. And the number two reason, even more important. Cái lý do thứ nhì nó còn quan trọng hơn cái lý do đầu tiên nữa, quan trọng không thể tưởng được. Chừng nào giảng tôi sẽ nói. When I explain that, then I explain to you why I need to transmit the Dharma to you. Lúc mà tôi giảng kinh đó, tôi sẽ giảng quý vị, lúc giảng xong kinh đó tôi mới giảng, quý vị sẽ hiểu tại sao tôi cần truyền quý vị cái pháp đó. Bây giờ nói trước cũng quý vị không có lời hết. If I say it now, it puts more pressure on me to explain it quicker, and it's not necessary yet. Okay. Tôi nói trước thì quý vị càng nôn nóng rồi càng thúc tôi nữa, mà quý vị chưa phải lúc để làm cái chuyện đó. Cái này đại sự mình phải đợi lúc mình nói đúng được. Cái này rất quan trọng, tại vì tôi chưa thấy có ở chỗ nào hết đó. Tôi phải cần làm. Đây là một cái nguyện vọng của tôi khi mà tôi giảng, tôi học pháp của thầy tôi rồi, tôi hiểu rồi, thì tôi nói những cái chuyện mà thầy tôi làm mà chưa làm xong á, tôi phải làm cho nó xong. Cái này thầy tôi chưa làm thôi. Thầy tôi làm cái phần đầu, tôi phải làm cái phần sau. Đệ tử của thầy tôi chỉ làm cái phần đầu thôi, họ chưa làm phần sau nữa. Mấy cái hằng kia họ chưa làm phần sau, tôi rất lo, tại tôi sợ họ không đủ sức làm cái phần sau. She says, can you just say it now? I said, it's one of my vows, my aspirations. When I speak Dharma, is to complete what my master could not finish during his 40 years in our world. Ngài thầy tôi, Ngài Tiến Hóa, Ngài tới đây 40 năm, Ngài trò chuyện cái pháp, tới đem cái pháp tới đây 40 năm. Trong 40 năm đó, Ngài chỉ giảng được
cái phần đầu thôi, chưa giảng phần sau. So in his 40 years of bringing the Mahayana Dharma here, he only explained the first part. And I see it as his disciples only understanding the first part because that's how I see what they're evolving. Tôi chỉ thấy họ hiểu được phần đó thôi. Cái phần mà tôi có giảng như vậy mà thầy tôi không giảng, với những cái phần mà đệ tử thầy tôi chưa hiểu. I want to explain the part where my master did not explain, as well the part where his disciples do not understand yet. And that's why I need to explain this particular chapter 40. You have to tune in down the road. Thành trong tương lai, quý vị phải muốn có thắc mắc về những cái pháp pháp Bồ Tát đó, phải nghe tôi giảng cái chương 40 này. Okay, nó rất là quan trọng. Và có cái này tu mới được. You need to have this, okay? You need to have this to cultivate. Cái lý do như vậy nè. Tôi theo ông thầy tôi á, thì tới những cái phần mà ông thầy tôi không giảng, tôi bị kẹt. What happened is I followed my teacher's dharma. And for example, I explained to you that in the Flower Adornment Sutra, it explains the Bodhisattva practices. Okay, it documents that. Only there. Chẳng hạn như trong cái Kinh Hoa Nghiêm mà Ngài Tiến Hóa giảng đó, cái việc phải chú ý cái chuyện rất quan trọng. Khi Ngài Tiến Hóa, Ngài giảng Kinh Hoa Nghiêm nó quả ngân okay, là Ngài giảng cái phương pháp tu hành Bồ Tát. Những cái người thầy khác mà giảng Kinh Hoa Nghiêm á, họ không đủ khả năng mà giảng cái đó. Tôi nghe đọc mấy người khác đó, mấy người khác đang giảng Việt Nam, người Trung Hoa giảng mấy Kinh Hoa Nghiêm, tôi nói họ chưa đủ khả năng hiểu những cái phẩm này. Okay. Ngài Tiến Hóa Ngài giảng rất là hay, tại Ngài giảng cho mình biết cái phương pháp tu của Bồ Tát đạo. Tôi theo đó mà tôi tu. Okay. Tôi đi, lúc mà tôi rời Phạm Bằng Tay, tôi ôm một cuốn, mấy chục cuốn Kinh Hoa Nghiêm tôi đeo tiếng Tàu. Tôi theo để mà đem theo để mà nghiên cứu. So when I left the DRBA, I took with me a bunch of these flower adornment sutras in Chinese and English. That's my treasure. Cái đó là cái kho tàng pháp báu của tôi. Tôi đem đi, tôi luôn nó có bên cạnh của tôi. Okay. Thành lúc mà tôi tu, tôi cần, tôi lấy cái ra, tôi dở ra, tôi coi. So when I in need, I would consult those things. I was very disappointed that in the sections I needed was not available in English. Có những cái phần mà tôi cần thì họ chưa thông dịch ra tiếng Anh. Thành may là ông Tuyên Hoang bắt tôi đi học tiếng Tàu để mà tôi tự đọc tiếng Tàu, tôi hiểu đấy. So very lucky for me, my master Chen Hoa, my teacher, told me to go to learn Chinese from the get-go. And 10 years later, ông vào một cái là ông bắt đi học tiếng Tàu. Mình mới hiểu tại sao nữa. Mà sau 10 năm mới hiểu tại sao là ông bắt mình đi học tiếng Tàu. Vậy lặn lội qua bên Đài Loan mà học tiếng Tàu. So I had 10 years later, I understood that the reason why I had to go to Taiwan to learn Chinese. Okay. So when I needed it, I would look his Chinese text to look at how to cultivate. Thành tôi nghiên cứu những cái phần kinh đó về tiếng Tàu để tôi hiểu làm sao để mà tu. Okay? This is my master's vision. Cái đó là cái sự trí huệ của ông thầy của tôi. Ông thầy thế trước cái đó luôn, phải bắt tôi đi học tiếng Tàu. So that's why he saw that I have that need. So that's why he sent me. He told me, the first thing he told me is that go learn Chinese. Dễ sợ như vậy nữa. Vào một thành một cái là việc đầu tiên tôi biết, trong đầu tôi biết là tôi phải đi học tiếng Tàu. Việc đầu tiên không phải đi học Pháp, mà phải đi học tiếng Tàu. The first thing I learned as soon as I joined, I became a novice monk at CTTB. The first thing is clear to me is I need to go learn Chinese. Okay? And now, at 10 years later, that's how I understood why I was told to go learn Chinese. 10 năm sau, lúc cái nhu cầu tôi cần rồi, tôi mới hiểu tại sao ông thầy tôi phải học tiếng Tàu. Okay? Now,
Không sao hết. Tụng được. Tụng được không sao. Đừng có sợ, đừng có ngại. Nhà tụng cũng được, không sao hết. Không sao hết. Thì nó ăn nhiều hơn. Mình nấu ngon nó ăn nhiều hơn. Thì đúng rồi, nhưng nó khi mình làm mặn như vậy thì mình cái hiệu quả nó yếu hơn một tí, nhưng đều mình nếu mà có duyên nên làm không sao. Hiệu quả nó không bằng, nhưng đều không sao hết. Cứ làm được. Không sao, tụng tốt không sao. She says my children eat meat and I cook for them. Yeah, of course, when you cook for them, they eat more. She's a good cook, by the way. So I said, because of that, I don't dare recite the Shrangama mantra. I said, because we still eat meat. I said, it's okay. It's okay to recite it. Even though you eat meat, vegetarian, you lose a lot of effectiveness, but still, it's a good thing to recite. You lose a lot of effectiveness. Nó mất cái hiệu quả nhiều lắm, nhưng để nó vẫn có hiệu quả như thường. Yes, any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Không có tiếng Việt. Không, đệ tử tiếng Hóa không dám dịch nó ra tiếng Việt luôn. Hả? It's on the website Vietnamese. Okay. That's good. Có một nhóm đệ tử tôi nói sai, có một nhóm đệ tử dám dịch ra kinh ra tiếng Việt rồi. Tôi dịch tầm 7 nữa, để không sao đâu. Tụi nó chưa đủ sức để mà dịch. Tôi phải đợi mấy cái ông đệ tử mà cái người mà có trình độ một tí dịch thì nó có giá trị hơn. Để kệ có còn hơn không sao. Tôi không biết ông Minh Định. Ok, sư cô Phước Từ có thắc mắc gì? Khi mà ngồi niệm Phật mà vì nhân nào mà bị nhiều vọng tưởng. Now you say the Buddha's name. How come you have so much false thinking? Tôi cũng không biết này. I don't know. I don't know where to start. Tôi không biết bắt đầu chỗ nào hết. So can you explain the Amitabha Sutra? I said, yeah, I will eventually. Từ từ tôi sẽ giảng. Chứ không phải đâu. Anyway, cái cái chương 40 của kinh Hoa Nghiêm nó rất quan trọng. The chapter 40 of the Amitabha Sutra is very important. Okay, I probably explain that last. Probably the last sutra will explain, and then I probably retire. Thành có thể là tôi sẽ giảng cái phẩm đó sau khi mà phẩm đó cuối cùng. Because I wanted to wait for my disciples to be ready to understand the need for that chapter. Tại tôi muốn đời đệ tử tôi nó chuẩn bị tụi nó để cho nó cái đời hiền đó mà, để cho tụi nó có cái pháp nó tu tới nơi tới chốn. Giảng sớm quý vị chưa đủ khả năng, chưa đủ trình độ để mà thấy được. Thành tôi chưa gấp. The reason why don't I explain it now? I don't explain it now because it's premature. You're not ready for it yet. Okay, anyone else? Okay, 262. Offer flowers and these living beings, these beings at the Western Bliss Pureland, they go around make offerings of flowers to the other Buddhas. Not only for the sake only making offerings of flowers to the Buddha. The real purpose is dual. They make offerings to the Buddhas and then listen to each Buddha's Dharma. Cái pháp này rất là hay.
là họ tới, họ dùng thần thân, họ bay qua các Phật đồ khác, họ đích thân, họ cúng dường hoa cho các vị Phật. Ok, là lưỡng tiện, nhất cử lưỡng tiện là sao? Là thứ nhất là để cúng dường, là tập cái cúng dường cho chư Phật, cúng cho chư Phật một cái đại phước mới cúng được cho chư Phật. Xong cái phần khác á, là khi mà cúng được như vậy thì mình được nghe Phật nói pháp cho. What happens is when you make offerings to the Buddha, an incredible thing happens. The Buddha then speaks Dharma for you. Quý vị đừng tưởng là họ tham đi ngao du thiên hà như là Quảng Ngân mà nghe nói mà bây giờ tôi mà đi chơi, tha hồ tôi đi chơi buổi sáng, tôi đi chơi trưa tôi về tôi ăn trưa, không có mất buổi trưa tôi thì Quảng Ngân nó tha hồ mà đi chơi, đúng không? Thích thí mồ. For example, I know Gojin hears of the case where you go to Western Pureland from early morning until noontime. You can travel to your heart's desire throughout Dharma realm to see all the Buddha lands. He says, it sounds like a lot of traveling. This sounds like fun to me. Okay, I don't mind doing that. Đúng không? Đi chơi ai không thích, đúng không? Cô Hồng Lượng là đòi đi Đài Loan đó, đòi đi Đức, rồi đòi đi với tàu, rồi đi Hồng Kông, đòi đi tùm lum, đi là thích dễ sợ lắm. For example, Venerable Hững Liang, he says she's going to various places, Germany, to Hong Kong, to Taiwan, and so on. She can't wait. Most people enjoy traveling. It's not only for traveling's sake. It's also about being able to hear the Buddha speak Dharma for you. Quý vị không biết đó, cái này rất quan trọng. Không phải là mình đi tới để cúng dường cho chư Phật không. It's not about you going to make an offering to the Buddhas alone. Or it's not only about your, let's say, flying to Hong Kong to make an offering of about a few $100s, a few $1,000s to Venerable Shen Yi. Không phải là quý vị chỉ là bay qua Hồng Kông để mà cúng dường cho quý vị thánh tăng, cho chẳng như ngài thánh nhất như vậy. Tới đó mà bay qua, mình bỏ vài ngàn, bay qua mình cúng ngài vài ngàn, đó là mình làm như vậy. What happens is that when you make an offerings like that, you not only get blessings, không phải khi mà cúng dường như vậy, quý vị cái đức, cái phước thì vị có rất nhiều. Điều chuyện quan trọng hơn nữa là những cái vị đó người ta cho cái pháp, ban cái pháp cho quý vị tu. What happens is that more importantly, in addition to your blessings, these beings, these sages, will speak Dharma for you. Okay? It's incredible. It's an incredible resource to have. Cái mà cái phước báo nó lớn không thể tưởng được. Remember I told you earlier about my master? He taught me only a few things. Lúc mà tôi gặp Ngài Tiên Hóa, Ngài dạy tôi có vài cái thôi. Okay? Một trong vài cái là đi học tiếng Hoa. One of the few things he taught me is I needed to go learn Chinese. And 10 years later, I understood why. He prepared me for 10 years later. Tại khi mà Ngài dặn như vậy cái cụ gà mình không biết gì hết, mình chỉ lo đi học tiếng Tàu thôi. Mình cứ thắc mắc hỏi mình không có tiền đi học tiếng Tàu, bay qua Đài Loan, mình có tiền bay qua Đài Loan có tiền để mà học trả mấy cái lớp này, nó mắc tiền dễ sợ lắm. Mà sau 10 năm mới hiểu tại sao người ta dạy mình như vậy. Thành ra khi mà những cái vị mà có trí huệ, cái thánh nhân ta dạy mình, ta dạy cho ta sửa soạn cho mình để mà tới cái quãng đường mà sẽ bị kẹt. So when you learn from these sages, they prepare to help you unravel your difficulties down the road. So much more it is the case when you listen to the Buddha speak Dharma directly to you. Quý vị nghĩ chứ coi, Ngài Tiên Hóa là một vị thánh nhân mà Ngài dạy tôi thấy tôi cảm ơn suốt đời tôi. Mà Ngài Tiên Hóa không phải là Phật. Đằng này quý vị mỗi ngày có thể đem hoa tới Quảng Ngân mà cúng dường cho Phật. Phật dạy với mình mỗi ngày. Dễ sợ, cái phước mình nó dễ sợ. Nghĩa là mình tha hồ mà tu, không bao giờ thiếu pháp mà tu. If you go and make offerings to Buddhas, okay, every day, I can assure you, you never run out of dharma for you to practice. You have nothing to worry about. Không có gì lo nữa. Dễ sợ như vậy đó.
Cái phước báo nó lớn như vậy đó. Thôi bây giờ quý vị có thể nói là bữa nào sư cô mời Diền Huy mà cô về đây là cô sẽ đem một cái mớ xá lợi về cúng cho chùa. For example, Diền Huy Pháp sư is coming back from Hong Kong. I asked him to get me a bunch of these Sharira containers, because she's offering a lot of shariras of these sages to the temple. Khi cô muốn cúng một mớ xá lợi của những cái vị thánh nhân bên Phật giáo mình cho chùa, tôi quý cái đó. It's one of my prizes. I love shariras. Tôi mê xá lợi. Thành ra cô cúng cái đó. Yes. It's no difference whatsoever. Thành khi mà cái câu hỏi là khi mà mình cúng cho cái xá lợi người khác với cúng cho người đích thân cúng người đó khác nhau chỗ nào? Cái nó hoàn toàn không khác gì hết. The only real difference is that you get the same blessings. Quý vị cúng cái xá lợi hoặc cúng cho đích thân cúng cho cái người. Chẳng bây giờ quý vị vào Mường Thành cúng xá lợi cho ngài Tiên Hóa, thì không khác gì cúng đích thân cúng với ngài Tiên Hóa lúc ngài còn sống vậy. Cái phước nó giống như vậy, không khác gì hết. So you go to CTB and make an offering to the Venerable Shenhua's Shariras, okay? Your blessings, the blessings you accrue is the same as when you personally make an offering to Master Shenhua. No difference. Absolutely. The only difference, cái duy nhất nó khác ở chỗ là như vậy nè. Là lúc mà quý vị cúng ngài Tiên Hóa lúc ngài còn sống á, thì ngài có thể có cơ hội ngài nói pháp cho mà nghe lúc đó. The only difference is that when he's alive and you make an offering to him, you have the chance for him to speak Dharma for you. You offer it to Sharira, it's not for sure he's going to speak Dharma to you. Quý vị cúng cái xá lợi, chưa chắc xá lợi sẽ nói pháp cho quý vị. Đôi lúc nó sẽ có thể có pháp nghe được, nhưng đều không phải chắc chắn mỗi lần. Có sự khác biệt chứ. Cái người có phước lớn hơn là cái người có thể cúng dường người ta còn sống thì được cái hưởng cái pháp nghe pháp, cái phước nghe pháp. Còn mình khi sau mình cúng xá lợi thì mình mất một phần lớn của cái phước đó rồi. Hiểu không? So you understand the difference now? That is, the people with the greater blessings are the one who can make offerings when he's alive, because he still has the ability to speak Dharma for you at that time. For us who are not as blessed, we can make offerings to Shariras, then we have the same blessing, except for that type of blessing where you're able to listen to the Dharma. Okay? All right. Any other questions? Dân thôi. Họ có thần thông thôi, chứ họ không có trí huệ. Có thần thông tự động. Chưa có trí huệ. So the question is these inhabitants who can have all these spiritual penetration, fly all over the cosmos to make offerings to the Buddhas, are they bodhisattvas? I say no, they're not. They're simply ordinary people like you and me, but they happen to have a lot of spiritual powers. Lý do họ chưa có mở cái huệ ra, thành họ chỉ là người thường như mình vậy thôi. Thì họ thần thông rất là lớn. Yeah, they're just common mortals like us. The only difference is that they have Amitabha's Buddha's power to back them up, to have those spiritual penetration. Khác biệt họ với mình ở chỗ là ngài A Di Đà là ngài trợ cho họ có cái thần thông đó, và cho họ cái thần thông đó. What happens? Amitabha Buddha gave them those spiritual penetrations. See, Shakyamuni Buddha did not give us spiritual penetrations in this world. Ở cái cõi này, ngài Thích Ca Mâu Ni không cho mình thần thông này. Ngài bắt mình phải tu. In this world we have to work for it. Bên kia qua là được cho ngay lập tức, hưởng gia tài ngay lập tức. You go to Western Bliss Pureland, you inherit Amitabha spiritual penetration right away. Yes. Well, what is the actual practice that you do?
Thành như vậy, nếu mình có thần thông như vậy thì qua cái mình làm cái gì? Mình tu như vậy. I don't know. Tôi không biết. So what do you cultivate? What do you cultivate? Why do you cultivate? Tu làm cái gì? Tôi không biết nữa. Tôi tu 10 năm mà tôi chưa biết tu làm cái gì nữa. I practice for 10 years now. I still don't understand why I practice. You practice not to get spiritual penetration. Mình tu không phải để mà lấy thần thông. Mình tu để mình mở huệ. You practice so that you open your wisdom. That's my emphasis. We should learn to open our wisdom first, and not concentrate, not think so much about spiritual penetration. Mình tu là cái quan trọng là mở cái huệ của mình ra, chứ còn đừng có chú trọng cái thần thông. Tại cái thần thông đó, thì I like to give the analogy. Tôi cho cái ví dụ, cái ví dụ như vậy này. It's just like I give a child an Uzi. Chẳng như tôi cho cái vị như vậy. Chẳng tôi cho một cái đứa con nít đó, chẳng cho cái con của cô Chan. For example, I give Janice's son that what's his name again? Joseph, right? Yeah. Okay. Hàng như cái cô Janice có đứa thằng con trai 5-6 tuổi đó, nó thằng Joseph đó. Vì mình đưa nó cái súng tiểu liên. Cái thần thông là cái súng tiểu liên. The spiritual penetration is like an Uzi machine gun, submachine gun. You give it to a child. Guess what happens? Nếu mà cho đứa con nít cái súng tiểu liên như chuyện ấy xảy ra, cái đứa con nít nó tự hại nó trước. The kid will hurt himself. No two ways about it. Chắc chắn là nó sẽ tự làm hại nó. It's for sure he's going to hurt himself. No buts and if. He will hurt himself. Either he shoots himself, or someone comes and grabs the gun for him, and and all kinds of things. Okay, it's not a good thing. So you don't want to have that capability without being able, without having the wisdom to use it. If you don't have the wisdom, it's not a good idea to get it. Tôi chủ trương tôi là nếu như mình có cái trí huệ thì mở thần thông làm cái gì? Mở thần thông mình chỉ hại mình thôi. Trước sau mình sẽ hại mình. Okay. All right. Question in the back. Yes. Ông nói là cái câu hỏi là bây giờ có những cái người ta làm cái xá lợi được, thì làm sao biết là thật hay là đúng? Bán bao nhiêu? Bán bao nhiêu? Yeah? There's no difference? Ông đang nói là hoàn toàn khác biệt hết. You agree with that? Thì mình cứ nghĩ đó là cái xá lợi và ngài Thích Ca Mâu Ni thì cũng giống như vậy thôi. Yes? Something like that. It grows. Yeah, I heard they change color and they move and all kinds of. They change color, they multiply, they grow bigger. Next week, I will bring you one of Yen Hui Fa Shi's Shakyamuni Muni Sharira. She asked me to keep for her. Helen Wu had 5 from the Master Xinguang gave her 5 from his teacher, Master Xi Yin. I saw them. Tuần sau tôi sẽ đem tới cái xá lợi của sư cô Diện Huệ, cô để cho tôi coi, tôi đang giữ bây giờ. Thì cái cô nói là cái xá lợi của ngài Thích Ca Mâu Ni đó, nó tròn, nó còn trắng đẹp lắm, giống như cái xá lợi mình thấy Tây Lai Tự vậy. The Shakyamuni Buddha Sharira looks similar to the one that you see at the Silai Gallery, Art Gallery. You go there? Did you go there, Tex?
Okay, they have a Shakyamuni Buddha Sharira in the art gallery. Okay, and so you go take a close look. It's about the same as what Diện Huệ has. Nó giống như là cái mà sư Diện Huệ có vậy đó. Okay, thì cô nói cho tôi á, she told me that one grew bigger. Cái sư cô nói với tôi rằng á, cái xá lợi đó của cô, của ngài Thích Ca Mâu Ni, nó không biết từ đâu tới mà cô nói là càng ngày nó càng to ra. And she also has the cases where her other shariras of the sages, they actually multiplied. Cô còn nói nữa, những cái mà xá lợi của những cái ngài thánh nhân khác, vị thánh nhân khác á, mà cô tính cúng cho chùa á, thì những cái xá lợi đó nó tự đẻ ra, nó đẻ ra cái mới. So she recounted a case where Master Hsuan Hua, during the 49-day thing, a lay disciple was looking, where they put the shariras right now in the patriarch, the hall where they are right now, the 3,000 shariras. She stood there and saw the shariras become bigger and shining like different kinds of light. And she was very amazed. Not only her, but a few more people also saw that as well. And so they were asked, what did you see? So they described what they saw. The sharira is actually shining light and growing bigger and opening and shining light, stuff like that, different colors. And so they asked these people, what did they do to have this kind of response? They said, all we did is during those 49 days, he recited Master Hsuan Hua's name. Anyway, coming back to the thing about Sharia is a fake or you look at them as the same, okay? Thì cái mà mình trở lại cái vấn đề là những cái bây giờ ta làm những xá lợi giả hoặc là mình coi ta là giống xá lợi thiệt hay sao, okay? Danny may sound facetious, may sound like casual, but actually he has some wisdom behind that thought. Ông Danny nói là cái coi nó là Phật thì nó không khác gì là Phật hết, thì nói là nó giống như là ông nói hời hợt một tí, thì ra cái câu đó rất có ý nghĩa. Okay, cái cúng dường là từ tâm mình. The meaning there is that when you make an offering, it comes from your heart. If you in your mind you make an offering to the Buddha, it doesn't matter whatever you make offering to. Thành ra khi mà quý vị lúc mà cái tâm quý vị muốn cúng dường cho Đức Phật, Đức Thích Ca Mâu Ni, thì quý vị trước cái bãi buồn hay là trước cái xá lợi nó cũng vậy thôi. Okay? So that's the meaning of his thing. When you first hear it, you say it's like this guy is kind of
kind of embarrassing to have someone bring up that saying a shira, a fake one is the same as a real one. No, it refers to your mindset. Thành lúc mà nghe một cái cảm ứng đầu tiên có một vài người nghĩ là tao nói tại sao cái người sẽ kỳ cục vậy? Cái ông nói tầm bậy, làm sao mà cúng cái xá lợi với cúng cái đồ thiệt với xá lợi thiệt với xá lợi giả nó giống nhau. Thiệt ra ý nghĩa là như vậy đó. Okay, I clarify for you. On the other hand, if you have the real sharira, ngược lại, có những cái xá lợi thiệt á, so you have all these responses. Nó có những cái cảm ứng như vậy, quý vị có thể you can read about them. You can it's well documented. Những cái cảm ứng này nó rất nhiều người, nó xảy ra cho rất nhiều người rồi. Thành quý vị thấy được cái này, nghe cái gì là rất thông thường. So you can hear about those things, okay? And personally, cái mà tôi nghĩ nó cái khác, cái thiệt với giả nó khác như này. There is a difference between the real one and the fake ones. There's no difference when you make an offering. Nếu quý vị lúc mình cúng dường á, nếu mà quý vị có trình độ thì có thể nói là lúc mình cúng dường thì cúng dường cái giả là thật nó cũng giống nhau, tại mình chỉ cúng dường cho Phật thôi. Giống như tôi nói mà mình làm cho 49 ngày mà người ta cho mình cái tên trật đó, nó không chạm nhầm chứ, tại nó cũng tới cái người đó thôi. Same rationale. Someone says that they gave me the wrong name for the 49-day Dharma and therefore the other person gets nothing. I say, no, it's the same rationale. It goes to the person, whatever you call it. You call it Shakyamuni Buddha, you call it whatever. Okay, it's the same person. Okay? The name doesn't matter. Okay? So from that spirit, from that perspective, it's the same. However, in actuality, they're quite different. Thực ra nó có khác nhau nhiều lắm. Okay? Cái mà nó giả đó. Okay? When you find a fake one, okay? You will find out. You don't have to worry about the physical characteristics. Không cần phải lo về những cái hình tướng của nó. Okay? I will assure you that you have a real sharira. Nếu quý vị có cái thực sự cái xá lợi thật á, okay? You will find out that it emits lights. Thứ nhất là quý vị thấy nó phát quang, nó phát cái hào quang. And then not only that, the area around it is a lot calmer. Cái vùng xung quanh nó, cái chỗ xá lợi chỗ nào đó thì cái vùng cái phạm vi của nó rất là yên. Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì nó có đầy long thần hộ pháp đứng bảo vệ cái xá lợi đó. Because the reason that area around the sharira is very calm and peaceful is because it is surrounded and guarded by the eightfold divisions. Nói cách khác, nói cho quý vị nghe, nếu quý vị một có xá lợi của Ngài Thích Ca Mâu Ni của Đức Phật đó, thì những vị Đại Bồ Tát đứng canh cái xá lợi đó. Let me put it bluntly for you, okay? If you have a Buddha's sharira, you will find great bodhisattvas standing and guarding and protecting those shariras. Great bodhisattvas, mind you. Vì Đại Bồ Tát tới canh nghe, chứ đừng nói chuyện là Long Thần Hộ Pháp nha. Đại Bồ Tát phải tới đứng đó mà canh. Làm sao mà nó giống nhau được. So from my perspective, if it's real, you can see those things right away. Yeah, there's no way the fake one can mess you up. Yes. Thì tốt đâu sao đâu, nghe thôi được. Có là tốt rồi. So someone gave her a sharira of xá lợi của ai? Of some kind of Buddha, so can I keep it at home? Say, of course, keep it. Như đều phải để cái chỗ tốt này, cái giống như cái nó không khác gì cái tượng Phật hết đó. Coi nó như cái tượng Phật vậy luôn.
Thì có thể có nhiều, tại cái duyên cái phước của người ta gặp được cái xá lợi. Như tôi đó, thiệt cái nếu thiệt cái vị là từ khi mà tôi phát tâm tôi muốn có rất nhiều xá lợi của những vị thánh nhân. Tôi mê mấy cái xá lợi của mấy ngài thánh nhân. Tại tôi qua Hồng Kông tôi gặp một cái chùa nó có toàn xá lợi mấy ông thánh nhân không mà nó phát quang, nó sáng quắc. When I was in Hong Kong, I came to a temple that has the shariras. They came from mainland China, and they have the shariras of all these, of like Xuan Giang Fa Sư, of Xu Yun Fa Sư, of all these big shots, the big bodhisattvas in Mahayana. Tôi gặp những cái xá lợi của những vị đại Bồ Tát bên Đại Thừa đó, mà nó phát quang, nó sáng quắc. So that they're shining, they're so bright that when I went to Master Sheng Yi's temple, thì khi mà tôi tới thăm ngài thánh nhất ở lại vài ngày thôi á, I was at Master Sheng Yi's temple for 2 or 3 days, and I missed that small temple so much. I had to go back there because I much prefer the small temple over Master Sheng Yi's temple. Thành lúc mà tôi tới 2 ngày thôi, lòng tôi nó thiếu thốn cái gì á, tôi muốn trở lại cái chùa nhỏ đó thôi, để tôi gần mấy cái vị đại Bồ Tát đó. Tại tôi thấy ở chùa ngài Thánh Nhất tôi không thích bằng cái chùa nhỏ, cái lão cái ông thầy tỳ kheo này là ông Tầm Bậy nữa, mà tôi thích ở chùa đó hơn. Chùa Tầm Bậy tôi thích ở hơn, tại được gần mấy vị đại Bồ Tát. Cái nó khác biệt, nó khác hẳn. Cái chỗ nó yên, nó sướng luôn, nó tưởng được. Hơn cái chỗ đạo tràng ngài Thánh Nhất nhiều. I'm telling you, so the reason I had to go back there is because it was a lot more peaceful, a lot brighter, a lot happier myself personally than when I was at Master Sheng Yi's temple. Big difference. Okay? Says now even lay people have shariras. Thì tại vì họ là có khả năng thì họ được xá lợi. And says the reason lay people have shariras is because they have way virtues. Đâu có nghĩa là những cái người ta đi ta đều có xá lợi đâu. Những người thánh nhân đi đâu phải ai cũng có xá lợi hết. Conversely speaking, not all sages leave shariras behind, because it would look awful. Có những người thánh nhân ta đi, những người ta cứ cố ý ta không để những cái xá lợi lại, tại vì ta không muốn để xá lợi. Okay? Thành đâu phải nhất thiết ai phải có xá lợi hết đâu. Xá lợi cái nhân duyên mới có. Yes. Tôi phân biệt không được, đừng có đem tới tôi không biết đâu. So you say, now you've seen a lot of shariras, can you tell fake ones from real ones? And I can't tell. Don't bring them to me. Cúng cho tôi thì tôi nhận, chuyện thiệt là tôi nhận, còn đồ giả tôi để trong góc. You offer it to me, then if a real one, I'll bring it out every now and then. It's a fake one, I probably don't like it at the first place. Phải cúng cho tôi biết ngay lập tức. Còn đừng hỏi tôi. Don't. If you want to offer it to me, then I probably have a way to find out. Don't bring it to me as a service to check the authenticize all these things. I don't do that. Let's stop here tonight. Okay? Yes. Còn câu hỏi nữa. Có lời nói. Now that speaking of Sharia, now all of a sudden Gojin has a question. Yes. Sao?
một hột thôi. Bây giờ cái xá lợi nó ở đâu? Cái sau mình chỉ thôi mà không có nghĩ được gì hết. Cái khoảng mấy năm sau thì có cái cô đó đưa một hộp xá lợi đó mà không y chang gì đó cho mà. Bây giờ hồi nãy nói cái xá lợi mà không nhớ, xá lợi cho mà để mấy năm ở nhà không có đẹp. Mà không nó làm cái đau rất là quá gì đó mà biết. Hồi nãy thầy nói xá lợi mà không luôn bự đẹp lắm như cái miếng hồng không thở ở nhà. Of course, what's a better way to cap today's lecture with one of Wu Yin's weird story, weird anecdotes. Cái mà kết thúc cái bài giảng ngày hôm nay bằng cách mình nghe cái câu chuyện mà câu chuyện kỳ lạ của con Ngân kể. So she says that when Master Shinhwa passed away and they cremated him, so by the time they done the cremation, all the lay disciples were telling each other, go out to that area and pick up shariras. Okay. And so she says, no, I'm not going to bother because I a low life like me, I don't have the blessings to have Master Shinhwa's shariras. Let's face it. So I don't care. So anyway, that night she dreamt of